bằng mũ rơm đã đến Elbaf. Điều này có nghĩa là nhân vật nhút nhát mà ai cũng yêu quý sắp bước vào thời hoàng kim của mình. Tại sao mình cho rằng Usopp thực sự có tiềm năng trong arc này? Theo mình bởi có khá nhiều bằng chứng cho thấy ngài có thể ăn trái ác quỷ, thức tỉnh Haki Bá Vương và thậm chí là dẫn đầu một đội quân khổng lồ lao vào chiến trận. Vậy những dẫn chứng ở đâu? Trước khi đi chi tiết vào những dẫn chứng của mình, hãy nhìn cái khung tranh này trước đã. Trong chương 1123, rõ ràng là Usopp đang quẩy cùng với mấy người khổng lồ khi họ trên đường đến Elbaf. Trông quen nhỉ? Đúng vậy, giữa Usopp và những con người to bự này luôn có một mối liên kết nào đó mà chúng ta có thể thấy được. Nếu là fan One Piece, chắc bạn cũng biết rằng Usopp thực ra có trái tim của một chiến binh khổng lồ, chỉ là hơi nhút nhát chút thôi. Và không lần nào là Usopp không kết nối được với những người khổng lồ, từ hai thuyền trưởng Dory và Brogy ở Little Garden cho tới khi anh ấy kết bạn với những người khổng lồ bị bắt làm nô lệ, rồi biến họ thành những đệ ruột của mình. Và tất nhiên, làm sao quên được khoảnh khắc Hajrudin long trọng nâng ngài trên tay như đấng cứu thế ở Dressrosa chứ? Nhắc tới Hajrudin, người mà gần đây đang được cho là có một mối quan hệ huyết thống với Loki. Một nhân vật tầm cỡ như vậy mà đối với Usopp cũng chỉ là bậc tôi, tớ không hơn không kém. Nhiều đó thôi cũng thấy ngài uy tín rồi phải không nào? Giới thiệu sương sương một chút về độ ngầu của God vậy đủ rồi. Bây giờ hãy cùng đến với những dẫn chứng của One Piece Discovery để chứng minh cho luận điểm thời của God đang tới nhé. Với những fan được ánh sáng của God Usopp chiếu rọi, thì có lẽ ai cũng giác ngộ rằng một trong những giấc mơ lớn nhất của cậu là đến thăm hòn đảo Elbaf. Vì vậy, đây phải là arc lớn của Usopp và cá nhân mình sẽ không ngạc nhiên chút nào nếu Usopp có một bước tiến lớn nữa ở đây để đạt được mục tiêu thực sự của mình là trở thành một chiến binh dũng cảm của biển cả. Điều này tất nhiên sẽ đòi hỏi một sự biến đổi lớn về sức mạnh theo nhiều cách. Bởi vì Oda thực sự đã sắp xếp hoàn hảo một loạt các sự tăng cường sức mạnh tuyệt vời, có thể đưa Usopp từ một trong những chiến binh yếu nhất trong băng trở thành một trong những người mạnh nhất. Như đã nói ở phần mở đầu, dù chênh lệch về kích thước, nhưng giữa Usopp và người khổng lồ quả thực là có một mối liên kết nào đó mà ta không hiểu được. Và để nâng tầm hơn nữa tình bạn giữa họ, hay để họ có thể dễ dàng ngồi tâm sự những câu chuyện của nhau, có lẽ nào người khổng lồ sẽ tặng cho cậu một trái ác quỷ giải quyết sự chênh lệch kích thước này. Mình đang nói đến trái Hito no Mi model người khổng lồ. Đúng vậy, sẽ thế nào nếu Usopp có thể biến thành một người khổng lồ thực thụ? Đây sẽ là một khoảnh khắc điên rồ các bạn nhỉ. Mặc dù vậy, nhưng mình thực sự muốn thấy điều đó xảy ra. Cũng có một lưu ý ở đây. Cho tới hiện tại, có thể thấy không có nhiều người khổng lồ sở hữu trái ác quỷ. Thực tế, chúng ta chỉ mới thấy hai người trong toàn bộ câu chuyện là Phó Đô đốc Jaguar, D. Saul và Sandran Wolf của băng Roden. Và với việc trái ác quỷ huyền thoại được tiết lộ là được bảo vệ và truyền lại từ đời này sang đời khác ở Elbaf. Có thể nói việc những con người ở đây bảo vệ những trái ác quỷ khác là hoàn toàn có thể xảy ra. Tiếp theo, khi đã trở thành một chiến binh khổng lồ, chắc không nhiều bạn mong muốn thấy cảnh người khổng lồ bị một người tí hon dí chạy mất dép phải không nào? Vâng, theo mình, Usopp cần được tăng cường không những kích thước mà còn cả về thể chất và tinh thần. Cụ thể là với Haki, vì Elbaf thực sự đang định hình để trở thành một arc lớn về Haki một lần nữa, giống như Wano. Hãy điểm qua tất cả những khoảnh khắc Haki điên rồ mà chúng ta vừa được chứng kiến gần đây. Đầu tiên, chúng ta bị sốc bởi vụ nổ Haki cổ đại của Joy Boy. Màn đi bút sức mạnh Haki này của Joy Boy chắc chắn đã nâng cao sự hứng thú về Haki cho toàn bộ độc giả. Không chỉ vậy, chúng ta còn có một nhân vật với những màn phun Haki ấn tượng trong những chapter trước và có thể là đang chờ đợi ở Elbaf. Người mình đang nói đến ở đây chính là Shanks. Và đó chưa phải là tất cả những gì chúng ta đã thấy, bởi theo mình có lẽ chúng ta đã thực sự đánh giá sai sức mạnh của những người khổng lồ. Những chapter gần đây cho thấy họ mạnh mẽ hơn rất nhiều so với chúng ta từng dự đoán. Có lẽ không phải ngẫu nhiên, người khổng lồ được biết đến là những chiến binh mạnh nhất thế giới. Một phần nguyên do của việc họ bị đánh giá thấp là bởi ở Arc Little Garden, thuyền trưởng khổng lồ Dory và Brogy đã bị Mr. Three hạ gục khá dễ dàng, khiến chúng ta không thể đoán được chính xác sức mạnh thực sự của họ. Nhưng giờ thì chúng ta biết rằng họ thực sự có sức mạnh Haki không hề tầm thường, khi có thể chặn đòn tấn công của các ngũ lão tinh, cụ thể là đòn tấn công của Mercury. Điều này thực sự ấn tượng. Ngoài ra còn màn vung song kiếm, hay còn gọi là đòn Hakoku, đã phá hủy tàu của cả băng Kid nữa. Chưa kể, chúng ta còn được thấy một màn trình diễn rõ ràng của Haki quan sát khi Dory và Brogy tuyên bố rằng họ không còn cảm nhận được sự hiện diện của kẻ thù nữa. Điều này có nghĩa họ có khả năng nhận thức được sự hiện diện của hải quân và chính phủ thế giới thông qua Haki quan sát của mình. Và đặc biệt nhất là hai vị thuyền trưởng khổng lồ này dường như quá quen thuộc với Haki Bá Vương đến mức họ dễ dàng phân loại Haki Bá Vương của Joy Boy mạnh hơn nhiều so với của Shanks. Điều này không có nghĩa là họ sở hữu Haki Bá Vương, nhưng ít nhất họ cũng rất quen thuộc với nó. Bây giờ hãy quay trở lại với Usopp, bởi vì có một vài gợi ý quan trọng về Usopp và Haki Bá Vương mà chúng ta phải nói đến khi họ đã cập bến Elbaf. Chúng ta đều biết rằng những lời nói dối của Usopp rất thường, nếu không muốn nói là luôn luôn, trở thành sự thật.
liệt kê qua một chút về những sự kiện đã trở thành sự thật sau những màn chém gió kinh điển của Usopp nhé. Đầu tiên là cuộc tấn công của hải tặc. Ban đầu, Usopp thường kể với mọi người rằng làng của cậu đang bị hải tặc tấn công, và quả thực là không lâu sau, băng hải tặc của Kuro đã thực sự tấn công làng. Thứ hai là sự kiện con cá vàng khổng lồ. Trong chapter 28, Usopp đã kể cho Kaya nghe về các cuộc phiêu lưu của mình, bao gồm câu chuyện về việc phát hiện một con cá vàng khổng lồ. Usopp đã từng nghĩ rằng nó là một hòn đảo và thậm chí đã neo thuyền tại đó. Và thật bất ngờ, vào chapter 128, Usopp cùng băng mũ rơm thực sự gặp một con cá vàng khổng lồ. Thứ ba là đất nước của những người tí hon thực sự tồn tại. Trong chapter 24, Usopp từng khoe đã ghé thăm vương quốc của người tí hon. Đến chapter 711, anh thực sự bị bắt bởi tộc người lùn và thậm chí được họ tôn vinh là thánh nhờ khả năng chém gió thành báo của mình. Thứ tư là có chuột chũi khổng lồ. Cũng trong chapter 24, Usopp từng nói rằng anh nghe nói về một con chuột chũi khổng lồ và mong muốn được thấy nó. Đến chapter 184, không chỉ gặp được mà Usopp còn phải đối đầu với chuột chũi béo ú là Miss Merry Christmas, thành viên của tổ chức Baroque Works. Thứ năm là quái vật Cerberus, hay còn gọi là sói ba đầu. Trong chapter 40, khi Luffy chơi đùa cùng lũ trẻ, một con chó được Usopp gọi tên là Cerberus vì có ba đầu. Sau đó, tại chapter 440, một con Cerberus giả mạo thực sự xuất hiện tại Thriller Bark. Thứ sáu là rồng thực sự tồn tại. Trong chapter 40, Usopp đã nhầm lẫn gọi một sinh vật giống thằn lằn là rồng. Cho đến chapter 655, Usopp thực sự đã gặp một con rồng tại Punk Hazard. Thứ bảy là tồn tại một kiếm sĩ nữ xinh đẹp và ngọt thịt. Trong chương 353 ở Thriller Bark, Usopp đã dùng một câu thần chú là nữ kiếm sĩ xinh đẹp mang theo nhiều thịt đang tới đây để đánh thức Luffy, Sanji và Zoro. Về sau, tại Dressrosa, Rebecca xuất hiện và cô hoàn toàn phù hợp với mô tả trong câu thần chú của Usopp. Và lời nói dối cuối cùng cũng là một trong những lời nói dối nổi tiếng nhất của Usopp là cậu sẽ dẫn đầu một đội quân gồm 8.000 người. Và dù điều đó chưa xảy ra, nhưng còn thời điểm và nơi nào tốt hơn để Usopp dẫn dắt một đội quân khổng lồ hơn chính hòn đảo mà cậu đã chờ đợi từ rất lâu. Nhưng nếu Usopp sẽ dẫn dắt một đội quân khổng lồ từ Elbaf, thì chúng ta phải thừa nhận rằng cậu sẽ phải thực sự nâng cấp khả năng Haki của mình, có thể thậm chí thức tỉnh Haki Bá Vương. Nghe có vẻ vô lý nhỉ? Usopp trong tất cả mọi người lại có Haki Bá Vương. Thông thường bạn sẽ không bao giờ nghĩ điều đó có thể xảy ra. Nhưng rồi chúng ta có cảnh này từ Wano, nơi Usopp tuyên bố rằng vụ nổ Haki Bá Vương của Big Mom thực sự là của cậu ấy. Và một lần nữa, như chúng ta đã thấy nhiều, hay chính xác hơn là rất nhiều lần như mình đã liệt kê, những lời nói dối của Usopp có thói quen trở thành sự thật. Vì vậy, mình sẽ không ngạc nhiên chút nào nếu lời nói dối này một lần nữa ứng nghiệm. Và thực tế, việc thức tỉnh Haki Bá Vương cũng sẽ cần thiết để trở thành một chiến binh dũng cảm của biển cả. Thử nghĩ xem, sẽ hài hước thế nào nếu Usopp thức tỉnh Haki Bá Vương trước Sanji. Mình biết hơi có phần nghiệt ngã cho fan của Sạn, nhưng nghiêm túc mà nói, kể từ khi Luffy có một arc huấn luyện Haki bất đắc dĩ từ thầy Đô tại Wano, có lẽ Elbaf sẽ là thời điểm để những thành viên còn lại của băng cuối cùng cũng bắt kịp một chút và nâng cấp Haki của họ bằng cách tiếp nhận những lời chỉ giáo từ những người khổng lồ hoặc thậm chí là băng tóc đỏ. Như đã biết, băng tóc đỏ hoàn toàn dựa vào Haki và không ai ăn trái ác quỷ cả. Tất nhiên, việc tập luyện này cũng dành cho cả Luffy, vì với việc Joy Boy thực hóa Haki thành dạng vật chất, chúng ta rõ ràng thấy rằng Luffy còn rất nhiều việc phải làm nếu cậu muốn trở thành người mạnh nhất trong One Piece. Và trước khi Luffy có thể nghĩ đến việc đạt tới cấp độ của Joy Boy, cậu phải vượt qua Haki của chính ông chú của mình, Shanks. Cuộc đụng độ giữa thầy và trò này là điều mà mình đang rất mong đợi được thấy. Nhưng đó chắc chắn không phải là cuộc xung đột duy nhất mà chúng ta có thể mong đợi ở Elbaf. Bởi vì thực tế còn có một vài nhân vật khác mà chúng ta đã và đang háo hức muốn được thấy độ khủng sức mạnh của họ. Đó là Loki trong những chapter gần đây, và xa hơn là bóng đen đang nóc rượu tại bờ biển được giới thiệu ở chapter 1124. Toàn các thành phần bí ẩn, phải không nào? Cuối cùng, màn nâng cấp sức mạnh mà chúng ta không thể bỏ qua và cũng thường diễn ra xuyên suốt chặng hành trình. Đó là màn nâng cấp cho chiếc ná Kabuto của Usopp. Chúng ta phải nhớ rằng, mỗi lần Usopp đến một nơi có công nghệ mới hoặc rất tiên tiến, cậu sẽ nâng cấp vũ khí của mình. Điều này đã xảy ra sau khi họ đến Skypiea, nơi Usopp chuyển từ chiếc ná đồ chơi sang chiếc Kabuto, tích hợp công nghệ Dio từ Skypiea. Sau đó, trong thời gian time skip, cậu đã phát triển một phiên bản khác là vũ khí hiện tại mà chúng ta thấy Usopp đang sử dụng. Cộng thêm việc cậu có một loạt các loại đạn rất tuyệt để bắn vào kẻ thù của mình. Vậy sẽ ra sao nếu Usopp có thể chuyển từ một món đồ chơi sang một vũ khí tầm xa thực thụ? Hãy nhớ rằng, chúng ta còn có cả Vegapunk trên tàu, và khả năng của vị bác học này là vô tận. Những quả bom ná tự động tìm mục tiêu hay ống ngắm laser, thậm chí là đạn ảo xuyên Haki vũ trang. Khả năng nâng cấp thực sự là không có giới hạn, chắc chắn sẽ giúp Usopp nâng cấp khẩu ná của mình một cách cực kỳ khủng khiếp. Ai mà biết được, nhiều khi chiếc ná của Usopp sẽ trở thành một vũ khí huyền thoại, tương tự như đôi hắc lào của Luffy thì sao?
Trên đây là những dự đoán của One Piece Discovery về vai trò và màn nạp đồ có thể diễn ra của God Usopp. Hy vọng mang lại những phút giây giải trí cho các bạn. Cảm ơn các bạn. See ya. Đừng quên bấm nút like và subscribe để có thể theo dõi những video mới của mình dễ dàng hơn.